Cây cổ thụ. Có cây cổ thụ, lúc nào cũng vỗ ngực khoe mình to khỏe nhất thiên hạ. Nó bị gió xô ngã, ôm mặt khóc. Gió khỏe hơn ta. Gió cười mỉa. Cây chỉ nhớ khoe tài mà quên bám sâu vào đất mẹ. Qua câu chuyện trên, ta thấy kiêu căng, ngạo mạn luôn là một thói quen xấu, cần phải loại bỏ. Bởi những kẻ tự kiêu, lúc nào cũng cho mình hơn người thì không được ai ưa thích và không bao giờ có kết quả tốt cả. Thanks for watching.